Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Đã bao giờ bạn mong muốn sở hữu một chiếc siêu xe cho riêng mình hay chưa? Những chiếc siêu xe đình đám có lẽ là quá đắt đỏ và khó mua đối với hầu hết chúng ta. Thế nhưng ước mơ sở hữu siêu xe hàng hiệu không còn là viển vông xa vời nữa đâu. Chính bạn có thể tự chế tạo ra siêu xe mà bạn hằng mong ước. Các YouTuber này đã làm được điều đó. Bằng chứng là Porsche GTE, Lamborghini Aventador, Rolls-Royce, LaFerrari Hermès nhà chồng đã ra đời. Hãy cùng thế giới hôm nay khám phá 10 siêu xe được YouTuber hoàn thành giống bạn chính nhất ngay bây giờ. Porsche GTE. Porsche GTE xuất hiện ở đa vũ trụ, là phiên bản siêu xe điện cực chót, được lấy cảm hứng từ chiếc siêu xe chính gốc Porsche GTE. Một anh chàng YouTuber đam mê tốc độ đã tự tay sản xuất ra chiếc xe điện có thể thay thế Porsche GTE xịn. Anh chàng đã mua bộ máy tự động K1 để bắt đầu chế tạo, rồi học hỏi một vài kiến thức trên YouTube. Kiếm được vật liệu nào ở nhà thì anh sẽ mang ra gắn vào. Cuối cùng sau 3 năm đã cho ra thành phẩm rất gì và này nọ. Dù đây là lần đầu tiên anh chàng bắt tay vào chế tạo. Công đoạn khó nhất có lẽ là phần lắp động cơ và đi dây điện để hoàn thiện các tính năng. Bởi vì phần này gồm hàng mới dây điện khác nhau cần được kết nối thành một hệ thống. Để nhại lại xe gốc, phải tốn rất nhiều công sức cho phần lắp đặt và trang trí ngoại thất. Khủng nhất ở chiếc xe này là nó được cải thiện đúng chuẩn đến cả hệ thống khí thải. Chiếc xe Porsche GTE điện này được thử nghiệm trên đường đua và đáng kinh ngạc là nó chạy không thua gì các siêu xe điện Tesla chính hãng, với khả năng đốt lót đáng gờm. Hiện xe đang được đấu giá tại một viện bảo tàng. Bạn nào quan tâm có thể vào kênh YouTube Electric Supercar để theo dõi nhé. Tesla Cybertruck. Trong khi Tesla còn đang loay hoay để sản xuất Cybertruck, mẫu xe bán tải để kịp giao khách hàng, thì một kênh YouTube ở Nga đã nhanh tay cho ra đời chiếc xe giống đến 1910 với Cybertruck bản gốc. Bắt đầu với phần đo đạc, cách hàng, lắp ráp các trục để tạo ra khung xe vững chắc dựa trên bản phác thảo cơ bản. Cuối cùng là hoàn thiện ngoại thất xe, sao cho chuyên nghiệp và giống nhất với xe bán tải xịn của hãng Tesla. Chiếc xe độ đến từ Nga này được đưa ra chạy thử nghiệm dưới nền tuyết dày đặc. Dù lớp tuyết cao đến nửa bánh xe, nhưng chiếc xe vẫn có thể ứng phó và san bằng lớp tuyết một cách ngon lành. Chứng tỏ sức mạnh động cơ của chiếc Cybertruck nhái này là không thể xem thường. Quá trình biến xe nội địa của Nga thành Cybertruck thứ thiệt có lẽ đã khiến hãng Tesla phần nào lo lắng sẽ bị chiếm lĩnh thị trường. Lamborghini Aventador. Một chàng trai YouTuber người Nga đã khám phá và trải nghiệm một chiếc Lamborghini Aventador hàng nhái. Chiếc xe có vẻ ngoài bắt mắt, sang trọng và đẳng cấp. Quan trọng là nó giống hàng thật y đúc. Khi một giả một thật đặt kế nhau và đôi mắt của một người bình thường thì không tài nào phân biệt được đâu là hàng thật, đâu là hàng fake. Đáng trầm trồ nhất là hai cánh cửa xe có thể nâng lên y như thật. Tuy nhiên, khuyết điểm lớn nhất của chiếc xe fake là nâng cánh xe lên được, nhưng không thể hạ cánh xe xuống bình thường được. Vì nó rất lỏng lẻo, nên nếu mạnh tay, có thể làm rụng rời luôn chiếc cánh. Cách tốt nhất là chỉ nên nắm cánh cửa xe bằng 2 ngón tay mà thôi. Dù chiếc xe còn nhiều khuyết điểm, nhưng công bằng mà nói, thì để chế tạo xe fake giống 100% xe xịn, thì thôi để tiền đó mua xe xịn đi thì hơn. LaFerrari. LaFerrari chính là siêu phẩm cực kỳ hiếm đến từ nhà Ferrari, khi trên thế giới chỉ có duy nhất 499 chiếc. Để sở hữu được nó, thì hiện nay bạn phải bỏ ra ít nhất 5 triệu đô la khi mua tại nguồn. Còn về đến Việt Nam thì giá trị chiếc xe lên đến 15 triệu đô la, rơi vào khoảng 345 tỷ đồng. Thế nhưng chiếc LaFerrari thứ 500 đã xuất hiện tại Việt Nam. Kênh YouTube Nhất TV đã biến chiếc xe tàn phế, rẻ tiền thành bản sao nghiền đô của siêu xe LaFerrari đắt đỏ. Nguyên vật liệu nhập từ Thái Lan về với chi phí 2.000 đô la. Để hoàn thành thì chiếc xe phải trải qua nhiều nghiên cứu, phác thảo, thực hiện lắp đặt cho đến thử nghiệm thực tế, cuối cùng là sơn hoàn thiện. Chiếc LaFerrari đầu tiên và duy nhất của Việt Nam đã ra đời. Trong đẳng cấp và sành điệu không thua gì 499 chiếc LaFerrari trước cả.
6. Rolls-Royce. Ấn Độ chính là vương quốc ngự trị của những pháp sư, có khả năng biến những con xe tầm thường trở nên phi thường. Rolls-Royce đến từ Anh Quốc thì ai cũng biết rồi. Còn Rolls-Royce made in Ấn Độ mới trông lạ mắt làm sao. Chiếc xe này sở hữu khung sườn, các chi tiết, sự kết hợp màu sắc phải nói là gần sát sao với bản gốc. Nhất là đầu mũi xe phía trước đặc trưng chỉ có ở Rolls-Royce. Vậy mà tấm biển để đích danh Rolls-Royce kia thì hơi lạ. Năm. Mercedes-Benz 300 SL. Anh chàng có kênh YouTube Bazan TV đã cùng với những người bạn của mình bắt tay vào chế tạo chiếc Mercedes-Benz 300 SL phiên bản Hallmark, được xem là một trong những siêu xe cổ đắt nhất thế giới. Công trình diễn ra trong 6 tháng trời, bắt đầu từ công đoạn hàng dựng khung, tạo hình khung xe, lắp ráp các bộ phận, cho đến thiết kế nội và ngoại thất cho xe. Chiếc xe khoác lên mình màu xanh nước biển bên ngoài và màu đỏ phía trong, tuy chói lọi nhưng lại phù hợp với kiểu dáng cổ điển của xe. Đầu xe nổi bật bởi logo nghìn đô của hãng BMW, đỉnh nhất là hai cánh cửa xe. Khi mở sẽ nâng lên cao, trông giống một con dơi chuẩn bị bay. Lái siêu xe cổ này ra đường, đảm bảo không ai là không ngoái nhìn bạn, tuy chiếc xe chỉ là hàng xém hiệu. Bốn. Bugatti Vision của Mr. Z. Phiên bản Bugatti Vision tự chế đến từ kênh YouTube Mr. Z gây sốt vì diện mạo 19110 với siêu xe bản gốc của Pháp. Khác với phần thân được làm chủ yếu từ sợi carbon của bản gốc, bản tự chế này có phần thân là các tấm kim loại hàn lại với nhau một cách chuyên nghiệp. Điều làm cho chiếc Bugatti này trở nên ấn tượng hơn cả là việc chiếc xe được chế tạo thủ công hoàn toàn, với sự hỗ trợ của các công cụ điện hỗ trợ khá là cơ bản dễ tìm. Đỉnh nhất có lẽ là thiết kế cánh gió phía sau của xe. Đèn pha và đèn led hoạt động trong chiếc xe không khác gì hàng thật. Nhược điểm lớn nhất mà chiếc xe mắc phải có lẽ là trọng lượng xe rất nặng vì chủ yếu được làm từ các tấm kim loại. Ba. Bugatti Chiron của Nhất TV. Nhất TV có lẽ là cái tên quá quen thuộc trong làng chế siêu xe của Việt Nam. Thậm chí sản phẩm của nhóm này còn được lên cả báo, trang blog quốc tế. Đến Conan Supercar Blondie cũng phải trầm trồ trước những siêu xe mà nhóm YouTuber Việt tạo ra. Phiên bản Hallmark của chiếc Bugatti Chiron được kênh YouTube Nhất TV đầu tư tận 600 triệu đồng để hoàn thành trong vòng 1 năm. Trải qua rất nhiều công đoạn, Nhất TV hoàn toàn tự dựng nên chiếc xe từ những bước đầu tiên. Ban đầu, xe được sơn ngoại thất là hai màu xanh dương và đen, cuối cùng lại đổi thành màu trắng ngọc trai. Để có thể đem xe lên phố dạo chơi, trông vừa sành điệu lại vừa sang trọng. Không chỉ ngoại thất được thực hiện chỉnh chu, mà nội thất của chiếc xe cũng được đầu tư không kém. Tông màu bên trong là cam gạch và đen, tạo cảm giác hơi hướng giống Louis Vuitton. Ánh sáng và hệ thống âm thanh bên trong xe cũng được lắp đặt, khẳng định đây là siêu xe thứ thiệt của Việt Nam. Chiếc Bugatti Chiron tự chế thậm chí được đặt mua, vận chuyển đến thủ đô Hà Nội để làm món đồ nội thất trang trí. Hai. Optimus Prime. Một fan hâm mộ của nhân vật Optimus Prime trong loạt phim Transformers đã chế tạo ra một chiếc xe tải có diện mạo mô tả lại y như đúc chiếc xe trong phim. Chiếc xe độc đáo chỉ thấy trên màn ảnh, nay đã bước ra ngoài đời thật, khiến nhiều người yêu thích phim không khỏi phấn khích. Chiếc xe được dựng nên bởi 25 con người. Việc tạo dựng chiếc xe đã khó, đến khi rửa xe càng khó hơn. Vì kích thước quá cỡ, không lọt qua được máy rửa xe nào, nên buộc phải rửa xe thủ công. Chi tiết phức tạp nhất trên chiếc xe là tấm logo Autobot bằng nhôm được khắc tỉ mỉ, gắn ở giữa mui xe. Chiếc xe tải màu xanh dương có những đốm lửa đỏ, cứ hễ di chuyển trên đường đều thu hút sự chú ý của tất cả mọi người. Một. McLaren F1. Siêu xe McLaren F1 phiên bản Hallmark là ước mơ ấp ủ tận 18 năm trời của một YouTuber kể từ khi anh chàng này biết lái xe. Trải qua từng giai đoạn, từ nghiên cứu, phát thảo bản vẽ, tìm kiếm nguyên vật liệu, cho đến lắp đặt, thử nghiệm, tốn đến 3 năm trời để anh biến những đống kim loại vụn vặt
thành một chiếc siêu xe nhiều người ao ước. Đi dây điện và lắp đặt bên trong luôn là công đoạn khó khăn nhất trong việc chế tạo. Bản sao của McLaren F1 được tạo ra chủ yếu từ các tấm nhôm và sợi carbon. Ngoài ra, hai kính chiếu hậu là lấy từ một chiếc xe cũ khác gắn vào. Thế mà khi sơn phết lên lại trở nên hòa hợp làm sao? Thành phẩm cuối cùng là chiếc siêu xe vàng tươi, có đầy đủ các chức năng sử dụng giống như hàng xịn, từ nội thất cho đến bên ngoài, đặc biệt là cánh cửa bay vô cùng chắc chắn. Khi đặt kế hàng loạt xe hiệu, thật sự không thể nhận ra McLaren F1 vàng tươi kia là sản phẩm nhà làm được. Bạn ấn tượng với chiếc siêu xe nào nhất? Hãy để lại ý kiến của mình ở phần bình luận bên dưới cho mọi người cùng biết nhé. Và đừng quên like, share cũng như nhấn nút đăng ký kênh để cùng thế giới hôm nay khám phá nhiều điều thú vị hơn. Xin chào và hẹn gặp lại!